Em lại xin chào tất cả mọi người nhá. Nay video em lại xin chia sẻ cách cắt nước cho hoa đan phi điệp. Thì có bác vào hỏi thì vào thời điểm nào thì chúng ta nên cắt nước cho hoa đan phi điệp. Thì hôm nay em xin chia sẻ video này là vào thời điểm khi nào cây nhà bác nào thắt ngọn nhé. Khi nào cây thắt ngọn. Đây là những cái chậu này là cây chuẩn bị sắp chớm thắt rồi, sắp thắt rồi. Những cây như này thì chúng ta chưa thể cắt nước được nhé. Chúng ta vẫn cứ tưới tắm như bình thường. Đấy. Vẫn tưới tắm như bình thường. Còn những cái cây nào mà chúng ta cắt nước thì những cái cây nào nó chớm thắt ngọn này, chớm thắt ngọn, là chúng ta bắt đầu chúng ta cắt nước nhé. Đó. Thì tại sao chúng ta phải cắt nước? Cắt nước để làm gì? Thì đối với các cái dòng nào nó dễ hoa nhá, thì chúng ta có thể cắt nước để cho nó ra hoa một cách tự nhiên. Chúng ta không cần phải kích. Và cách cắt nước ấy là không phải là chúng ta sẽ từ cái lúc thắt ngọn chúng ta trở đấy đi, chúng ta không tưới cho nó nữa nhá, hoàn toàn không được đâu nhá. Chúng ta có thể cắt trong vòng 1 tuần thôi, hoặc đến 5 ngày. Nói chung là trong vòng từ 1 tuần chúng ta tưới 1 đến 2 lần, tưới nhẹ để giữ ẩm cho cái bộ gốc này nhá. Đó, chứ không phải là chúng ta từ lúc thắt ngọn chúng ta cắt nước đến lúc ra hoa đâu, là cây sẽ chết nhá. Đó. Còn đối với những cái cây nào nó dễ hoa rồi thì không nói, chúng ta có thể để tự nhiên, và cắt nước này nó cũng sẽ tự ra. Còn đối với cái dòng nào khó hoa như HO ấy thì chúng ta phải nên cắt nước. Đấy, từ lúc thắt ngọn. Và lúc cắt nước thì chúng ta cho ăn nắng nhé. Và cái mùa hanh này thì nó vẫn có nắng đấy, chúng ta cho nó ăn 100% bằng nắng đi, và chúng ta cắt nước. Đấy, cắt nước thì lá của nó sẽ nhanh rụng nhé mọi người nhé. Cái lá của nó rất nhanh rụng này, thì nó sẽ dễ hoa hơn. Nếu mà đến cái mùa hoa mà như thế này, cây vẫn còn như này thì nó khó ra hoa. Đấy, nó sẽ ra ki. Đối với các dòng nào khó hoa nhé, dễ đủ khó hoa. Đó. Dòng khó hoa các bác cắt nước như vậy, không đến vào cái thời điểm chúng ta kích hoa thì nó sẽ rất dễ ra hoa nhé, và sẽ đạt được tỷ lệ thành công cao hơn. Còn bác nào là vào cái thời điểm thắt ngọn mà các bác tưới tắm suốt mà không cắt nước cho nó, các bác tưới nhiều thì nó sẽ ra ki. Đấy, nó sẽ ra ki. Đối với dòng nào nó khó hoa thì nó sẽ ra ki nhé. Hoặc chúng ta sẽ để ở cái nơi vườn chúng ta, chỗ nào nó cớm nắng, nó âm u. Đấy, nó không có nắng thì nó không thể ra hoa được. Nên là muốn cho hoa đan phi điệp ra hoa tự nhiên bằng một cái cách tự nhiên ấy, thì nó cần 3 yếu tố. Không cần phải phân thuốc gì đâu mọi người ạ. Đây. Những cái giá thể này cũ từ năm ngoái này, em cho phân từ năm ngoái nhá. Phân này cũ rích rồi. Năm nay em hoàn toàn em không bón một cái phân gì đâu. Tưới nước 100% này. Đó. Tưới nước và cho ăn nắng nhé. Cho ăn nắng cây nó sẽ đanh, nó khỏe. Bác nào chưa biết thì xem video này có thể áp dụng ngay tại vườn nhà mình. Đó. Video này em lên chỉ nói ngắn gọn vậy thôi. Các bác nào chơi rồi hay là chơi lan lâu năm rồi, có kinh nghiệm
vào xem. Sai sót đâu các bác vào em xin góp ý kiến. Còn bác nào mới chơi thì vào thì tham khảo nhá, hoặc áp dụng nhá. Đó. Các bác vào xem thì cho em xin nút like và một nút đăng ký kênh để ủng hộ kênh để có những cái video tiếp theo nhé. Video đấy là hết nhá. Xin chào tất cả mọi người nhá.